Rồi quay đi con. Cái này chắc chiến trước có phạm nè. Nó còn nè. Nhắm nữa mắc cục thịt rồi. Nhấp một cái mắc cục thịt à. Chia tay luôn. Chia tay kể từ đây luôn. Nhã Trúc không có chạy tới chạy lui chỗ này làm việc. Đau hả? Phải đau không? Cũng dữ dội lắm nha em. Dữ mà dội qua dội lại luôn. Cái gì? Dạ quá trời. Quá trời hả? Quá trời gì gặp nhau mới đã. Thấy không? Quá trời. Nó của em nó có cái góc nên mình đẩy trong đó đó. Nó đau lắm. Hồi đào xíu em rồi vén hồi thốn. Nó có cái góc lâu ngày quá. Nè em thấy không? Rồi trời nó cứng nhắc luôn nè, em thấy không? Tục.
Sách bọc thuốc theo chưa anh? Để hồi tao cũng vô quất viên thuốc tao bụng đó. Đại gia. Bên đây còn giữ không? Đây còn nhiều. Còn giữ Thường dội. ở đây nó sẽ khó mấy hơn. Nó giữ dội qua dội lại. Bên đây được rồi. Sạch từ trong ra ngoài. Đúng. Mẹ thương Nhã Trúc nhất nhà mà. Đúng. Bye bye Cường. Cô Trang đang làm việc, cô Trang thân với con vịt tỉa thì mẹ nhớ vô mẹ thay tả cho con vịt nha. Dạ, dạ. Nhẹ cho em ngủ.
Thôi gán chỗ này dùm chế tí nè. Tại nó để lại lâu ngày á, cứng ở chỗ đó. Dán lên chỗ này nó mới được có thốn. Cực cực cực. Đàn. Sau nó phạm như thịt nữa. Nhân cục nghe cục này đỡ thốn rồi ha, gì được rồi ha. Nhân đi thật, đi.